Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 257, sau khi Thạch Hạo cùng tên Mập đi tới tham dự đại hội thiên tài ở Hồ Bích Lạc thì nơi đây liền trở nên sôi động. Lúc này, nhìn đám người vừa tới, một tràng võng mồm giữa Thạch Hạo và bọn họ lập tức nổ ra. Hiển nhiên, có rất nhiều kẻ muốn chiến với Thạch Hạo. Thế nhưng, đang đấu võng mồm với nhau thì từ xa, Ma Nữ đi tới. Vừa đến, cô nàng đã liền xỉa sói cho đám thiên tài kia một trận, khiến bọn họ á khẩu. Tuy vậy, từ phía xa, từng khúc đàn lại bất ngờ vang lên. Ngay sau đó, giữa không trung xuất hiện từng chiếc lông vũ rơi xuống. Đồng thời, thân ảnh của 4 em gái tứ hoàng vệ gia từ từ bay lên rồi xoay tròn giữa không trung, cuối cùng chậm rãi rơi xuống bên cạnh Thạch Hạo. Vừa tới, 4 em gái này lập tức tiến lại gần Thạch Hạo rồi vây quanh, vẻ mặt đầy e thẹn nói: "Hoàng, không ngờ ngươi chiến tích lẫy lừng, tướng mạo còn điển trai như vậy." Nghe được mấy lời tâng bốc như thế này, Thạch Hạo cũng cảm thấy bối rối, anh ấy không nghĩ tới mấy người này lại tới nghênh tiếp mình như vậy. Thậm chí lúc đó, Tiểu Thiên Giác Nghĩ cũng được mấy em gái để ý tới. Tuy nhiên, vì bị gọi là con kiến nhỏ dễ thương, Tiểu Thiên Giác Nghĩ cũng không vui gì. Trong khi các thiếu nữ trẻ tuổi nhìn Thạch Hạo với ánh mắt hâm mộ, thì ở một góc khác, nơi mấy tên nam giới đang đứng, bầu không khí lại trái ngược. Đúng lúc này, Kim Chí Phi từ đâu đi tới, sự xuất hiện của hắn làm không khí nóng dần lên. Khi Tào Vũ Sinh lên tiếng châm chọc, Kim Chí Phi nổi giận. Thấy thế, Thạch Hạo nhìn thẳng vào mắt đối phương, quát: "Ở trước mặt ta mà ngươi cũng dám nhằm vào anh em của ta sao, đại tướng?" Nghe vậy, tên kia tức giận, hắn không nói gì mà quay người rời đi. Thế nhưng bất ngờ lại có thêm một tên trẻ tuổi của Kim gia xuất hiện mỉa mai Thạch Hạo. Không để tên này mở mồm lâu, Thạch Hạo nắm chặt bàn tay, chớp mắt từ trên trời cao, một bàn tay vàng óng khổng lồ ép sụp hư không ập xuống. Ầm một tiếng, người trẻ tuổi của Kim gia kêu la thảm thiết rồi tan xác ngay tại chỗ. Làm xong, Thạch Hạo quát: "Còn kẻ nào không phục, lên đi!" Nghe thế, Kim Chí Phi giận dữ đáp: "Người thật ngông cuồng, hôm nay ta sẽ lấy mạng ngươi." Dứt lời, khí thế trên người hắn bạo phát. Đồng thời, Kim Triển cũng bạo nộ, sát ý tỏa ra quát: "Lấy mạng người tộc ta, thù này quyết phải trả, người tự tới nhận tội hay là để chúng ta ra tay?" Nghe vậy, Thạch Hạo cười lớn rồi liền cùng đám người kia đấu võ mồm. Cuối cùng, mọi người quyết định tỉ thí sinh tử ở đạo đài Bích Lạc. Sau khi lên đài, Thạch Hạo đứng giữa đài quát: "Kim gia ngươi là thông gia với Vương gia, các ngươi cùng lên đi, ta có thể tiếp được hết." Câu nói này khiến mặt Kim Triển và Kim Chí Phi cùng Vương Hy tức giận. Ngay lập tức, Kim Chí Phi dẫn đầu lao lên quát: "Tiểu bối, nạp mạng đi!" Thấy vậy, Thạch Hạo vung tay nghênh chiến, giọng nói đanh thép vang vọng đáp: "Lão già, để ta tiện ông lên đường." Dứt lời, khí thế bùng nổ, trận chiến cũng bắt đầu. Đầu tiên, Kim Chí Phi tế ra 3 loại pháp khí thế ngập trời đánh về phía Thạch Hạo. Đối diện với nó, Thạch Hạo lập tức diễn hóa lôi đế bảo thuật, chỉ một chiêu đã phá tan thần thông của Kim Chí Phi. Lúc này, ở phía dưới mọi người mới nhận ra đó chính là lôi đế bảo thuật. Thế nhưng, Kim Chí Phi không chịu nhận thua, hắn tế ra nguyên thần huyết kiếm chém tới. Đáp lại, Thạch Hạo phất tay tế Đại La Kiếm Thai, một kiếm hủy diệt huyết kiếm. Đến đây, Kim Chí Phi thi triển Kim Cương Tiên Thiên Cung, vô địch thần thông của Kim gia, hắn muốn dùng cảnh giới áp chế Thạch Hạo. Đối diện với đòn này, Thạch Hạo lập tức vận dụng Lục Đạo Luân Hồi Thiên Công nghênh chiến, kết quả song phương lưỡng bại câu thương. Khi Kim Chí Phi định lần nữa tấn công thì hắn giật mình phát hiện Thạch Hạo đã ngộ ra ảo nghĩa tối cao của lôi đế, trực tiếp điều khiển thiên kiếp. Thế nhưng Kim Chí Phi vẫn không tin Thạch Hạo có thể khống chế lôi kiếp, hắn vẫn tiếp tục thôi động huyết mạch Kim gia và liều mạng. Khoảnh khắc khi hắn va chạm cùng thiên kiếp, chỉ thấy một tiếng nổ kinh thiên vang lên, Kim Chí Phi bị lôi đỉnh đánh cháy đen. Đến đây, dù kích hoạt toàn bộ tinh huyết, hắn vẫn bị cuốn vào lôi trì. Tiếp theo, sau khi mất sức chiến đấu, Kim Chí Phi liền bị Thạch Hạo một đao lấy mạng, nhục thân cũng bị lôi đỉnh đánh thành tro tàn. Phía dưới, Kim Triển thấy vậy liền bộc phát uy thế ngập trời, muốn liều mạng với Thạch Hạo. Thế nhưng, một tên thúc tổ của Vương gia đột nhiên hiện thân. Ngay lập tức, lão ta liền ngăn cản cuộc chiến này, bởi vì lão sợ Kim Triển ra tay sẽ thua Thạch Hạo, danh hiệu đệ nhất nhân sẽ không còn. Đến đây, sau một hồi võ mồm, Thạch Hạo ném đầu Kim Chí Phi cho đám người Kim gia, thế nhưng vẫn giữ lại nguyên thần đối phương, coi như tha cho hắn một mạng. Bởi vậy, ở nơi này cũng không ai dám nói thêm gì nữa, trận chiến coi như kết thúc. Ở đây, Vương gia và Kim gia chấp nhận thua cuộc. Tiếp theo, Thạch Hạo sẽ dẫn động thiên kiếp, tôi luyện bản thân, lựa chọn một mình, vượt kiếp 9 ngày. Liệu rằng trận chiến vượt thiên kiếp này sẽ kinh khủng cỡ nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!